Trong lịch sử hàng không quân sự, mỗi thế hệ máy bay chiến đấu đều đánh dấu một bước chuyển mình. Thế hệ đầu tiên đơn thuần là tốc độ, thế hệ thứ hai học cách leo cao và nã pháo, thế hệ thứ ba biết né tránh, thế hệ thứ tư làm chủ không chiến linh hoạt, và thế hệ thứ năm với F-20 Raptor, F-35 Lightning II đã chạm đến đỉnh cao của tàng hình và cảm biến hợp nhất. Nhưng rồi chiến trường thay đổi, công nghệ tiến hóa không ngừng, tên lửa phòng không tầm xa trở nên tinh vi hơn, radar mạng vươn xa hàng nghìn km và trí tuệ nhân tạo bắt đầu len lỏi vào cả pháo đài lẫn tên lửa. Trong làn sóng dữ dội ấy, không có thứ vũ khí nào còn được xem là vĩnh viễn tối thượng. Chính từ đó, F-47 được ấp ủ như một lời đáp trả trước tương lai đầy bất định. Nó không được tạo ra để chiến đấu như một chiếc tiêm kích đơn lẻ, mà để kiểm soát toàn bộ bầu trời, trở thành trung tâm thần kinh cho cả một mạng lưới chiến tranh tích hợp. Sự xuất hiện của F-47 không phải là bước tiếp nối, mà là một bước nhảy vượt cấp. Trong bối cảnh đó, F-47 không chỉ là một máy bay thế hệ thứ 6, mà là hiện thân của học thuyết chiến tranh thế kỷ 21 của Mỹ, chiến thắng bằng tốc độ, kiểm soát bằng trí tuệ và tồn tại bằng khả năng tàng hình toàn diện. Nó sẽ không thể thay thế F-22 hay F-35 nếu chỉ đơn giản bằng cách bay nhanh hơn hay mạnh hơn, mà nó sẽ mở ra một chương mới, nơi mọi công nghệ sẽ được cách mạng hóa. Và giờ đây, khi cái tên F-47 bắt đầu xuất hiện trong những báo cáo tối mật, cũng là lúc thế giới buộc phải thừa nhận một chương mới của công nghệ sắp được mở ra. Phát biểu với báo giới tại Nhà Trắng, Tổng thống Trump cho biết không quân Mỹ đang tiến tới mẫu máy bay tiêm kích thế hệ thứ 6 đầu tiên trên thế giới, mang tên F-47. Chương trình phát triển máy bay thế hệ mới F-47 nhằm thay thế loại máy bay F-22 Raptor hiện nay do Lockheed Martin sản xuất. Không quân Mỹ sẽ trao hợp đồng nền tảng chiếm ưu thế trên không thế hệ tiếp theo NGAD cho Boeing. Tổng thống Trump cũng xác nhận một phiên bản thử nghiệm của F-47 đã bí mật bay thử trong gần 5 năm, đồng thời tự tin tuyên bố đây là mẫu chiến đấu cơ tiên tiến nhất, có năng lực cao nhất, có sức sát thương lớn nhất từng được chế tạo và khả năng của nó vượt xa mọi loại máy bay của các quốc gia khác. Mặc dù ông chủ Nhà Trắng không tiết lộ giá trị của thương vụ nêu trên vì lý do an ninh, nhưng theo tính toán của trang web phân tích quốc phòng The War Zone, hợp đồng phát triển kỹ thuật và sản xuất EMD dành cho chương trình NGAD dự kiến sẽ tiêu tốn khoảng 20 tỷ đô la Mỹ. Sau khi bắt đầu được sản xuất hàng loạt, mỗi chiếc F-47 ước tính có giá lên tới hơn 300 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, Tham mưu trưởng Không quân Mỹ David Orville đánh giá hợp đồng NGA F-47 đóng vai trò thay thế mẫu chiến đấu cơ tàng hình F-22 Raptor là bước nhảy vọt trong chiến lược đảm bảo ưu thế trên không của Mỹ trong nhiều thập kỷ tới. Tướng Orville khẳng định F-47 sẽ có tầm bay xa hơn đáng kể, khả năng tàng hình tiên tiến hơn, bền vững hơn so với các mẫu chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 của chúng tôi. Theo nhà lãnh đạo Mỹ, F-47 sẽ hoạt động cùng với các thiết bị bay không người lái trên không và được trang bị công nghệ tàng hình tối tân, khiến nó gần như không thể bị phát hiện. Và trong khi bức màn bí mật vẫn phủ kín từng chi tiết của F-47, những gì ông Trump hé lộ đủ để khiến cả thế giới quân sự phải nín thở. Các chuyên gia phân tích quốc phòng từ châu Âu đến châu Á lập tức họp khẩn, lo ngại cán cân sức mạnh chiến lược toàn cầu một lần nữa nghiêng hẳn về phía Washington. Không ai biết chính xác F-47 có thể bay bao xa, tàng hình đến mức độ nào hay vũ khí của nó uy lực ra sao. Nhưng chính sự thầm lặng ấy mới là thứ vũ khí đáng sợ nhất. Từ Moscow đến Bắc Kinh, những cái nhìn căng thẳng xuất hiện sau cánh cửa đóng kín, những bản báo cáo khẩn được gửi đi. Buổi công bố kết thúc bằng tiếng vỗ tay vang dội từ các quan chức quốc phòng và giới truyền thông. Dù chưa ai ngoài Lầu Năm Góc được thấy tận mắt chiếc F-47, nhưng chỉ với bài phát biểu này, thế giới đã cảm nhận rõ ràng một tín hiệu, một kỷ nguyên mới trong không chiến đã bắt đầu, và Mỹ chính là người viết nên chương đầu tiên. Generation fighter jet, number sixth generation, and it'll be known as the F-47. The generals picked a title, and it's a beautiful number, F-47. An experimental version of the plane has secretly been flying for almost 5 years, and we're confident that it massively... And this allows us to provide it into the future. It's more deterrence, more capability. It's what peace through strength looks like into the future, Mr. President. Thoạt nhìn, F-47 như một bóng ma uốn lượn giữa tầng bình lưu, không đuôi, không cánh tách biệt, không mấu nối truyền thống. Tất cả hợp nhất thành một hình thể liền mạch. Thiết kế này không chỉ là thẩm mỹ của tương lai, mà là sản phẩm của hàng thập kỷ nghiên cứu khí động học, tàng hình radar và vật lý siêu thành. Cấu trúc không đuôi cùng kiểu dáng thân liền cánh khiến F-47 không để lại bất kỳ góc phản xạ lớn nào khi bị quét bởi radar đối phương. Các bề mặt điều khiển bay đều được tích hợp khéo léo và chính cấu trúc của thân máy bay giảm thiểu đến mức gần như tuyệt đối dấu hiệu radar.
Hình thể của F-47 là một bản tuyên ngôn về sự tàng hình toàn diện, không phải bằng cách giấu mình mà bằng cách không tồn tại trong mắt kẻ thù. Cấu trúc thân liền cánh không chỉ giúp F-47 lẩn khuất mà còn cho phép nó bay xa hơn và cơ động linh hoạt hơn mà không cần hy sinh hiệu suất. Lực cản được giảm thiểu tối đa. Nhiên liệu được tích trữ sâu bên trong thân, không còn các thùng nhiên liệu treo ngoài lộ liễu như ở các đời trước. Tỷ lệ lực nâng so với trọng lượng được tối ưu cho hành trình dài và tốc độ hành quân cao, giúp F-47 tiếp cận khu vực tác chiến với tốc độ chóng mặt mà vẫn duy trì tính tàng hình. Không có cánh đứng, không có đuôi ngang, nhưng điều đó không khiến nó mất đi khả năng cơ động của máy bay. Nhìn F-47, người ta không còn thấy bóng dáng của các chiến đấu cơ truyền thống. Mỗi đường cong, mỗi cạnh cắt đều được tính toán để không chỉ chống radar mà còn kiểm soát chính luồng không khí đang ôm lấy nó, tạo nên một luồng bay giúp máy bay yên ổn ở vận tốc siêu âm mà không rung xoắn, không lộ mình. Với F-47, máy bay thế hệ thứ 6 của Mỹ, vật liệu cấu tạo không còn là hợp kim nhôm hay titan quen thuộc như trên các chiến đấu cơ truyền thống, mà là một loại hợp kim composite mới, kết tinh của khoa học vật liệu tiên tiến. Đây là hợp chất đa lớp. Trong đó, các sợi carbon tiên tiến được đan chéo với các cấu trúc nanoceramic, loại vật liệu có thể chịu được nhiệt độ cao đến hơn 1200 độ C mà không biến dạng, giúp máy bay có thể duy trì cấu trúc ổn định trong các pha bay siêu thanh kéo dài, kể cả khi đạt tốc độ Mach 3 trở lên. Vật liệu composite này còn cực kỳ nhẹ, nhẹ hơn 30% so với hợp kim titanium truyền thống, giúp giảm trọng lượng toàn khung máy bay, đồng nghĩa với việc tăng tầm bay, tải trọng vũ khí và hiệu suất nhiên liệu. Nhờ đó, F-47 có thể mang nhiều hơn, bay xa hơn nhưng lại tiêu thụ ít hơn, điều tối quan trọng trong các chiến dịch kéo dài nhiều giờ trên không phận đối phương mà không cần tiếp liệu. Một điểm khác biệt then chốt là khả năng hấp thụ va đập và tự phục hồi. Lớp vật liệu có thể co giãn đàn hồi trong các va chạm nhỏ như mảnh đạn, chim va hoặc lực xoáy bất ngờ. Trong trường hợp bị tổn hại nhẹ, cấu trúc nano có thể tự tái định hình để duy trì khí động học và tránh rò rỉ áp suất bên trong, đảm bảo an toàn cho phi công và hệ thống điện tử. Có nghĩa là nó có khả năng tự phục hồi hư hỏng nhẹ. Chính nhờ lớp vỏ này, F-47 như đã tiến hóa thành một sinh thể chiến đấu siêu bền, siêu nhẹ, siêu tàng hình, có thể thích ứng như một sinh vật sống. Nếu F-22 là chim ăn thịt, F-35 là chiến binh công nghệ, thì F-47 là một bóng ma uốn lượn, thứ mà không radar nào có thể nhìn rõ, không tên lửa nào có thể theo kịp, và không thế lực nào có thể dự đoán đường bay tiếp theo. Lớp phủ vật liệu hấp thụ sóng radar của F-47 không còn là thế hệ cũ như trên F-22 hay F-35. Nó là một lớp phủ thông minh, có khả năng tự điều chỉnh cấu trúc bề mặt khi phát hiện tần số sóng radar đang quét tới. Công nghệ vật liệu siêu cấu trúc cho phép bề mặt máy bay thay đổi khả năng hấp thu hoặc phản xạ tín hiệu radar theo thời gian thực. Nó không còn chỉ hấp thụ radar mà phản hồi giả lập những tín hiệu sai lệch, đánh lừa cả những hệ thống radar tiên tiến. F-47 sử dụng hệ thống EMCON, Emission Control ở cấp độ tuyệt đối. Nó có thể hấp thụ toàn bộ tín hiệu phát xạ từ radar, tín hiệu radio, tín hiệu hồng ngoại, thậm chí nó còn hấp thụ cả âm thanh. Một hệ thống cảm biến đa chiều dày đặc tích hợp khắp toàn bộ thân máy bay, gọi là Distributed Aperture System thế hệ 2, DAS-2. Hệ thống này cho phép phi công có một trường nhìn toàn cảnh 360 độ, bao gồm cả dưới thân máy bay. Mỗi góc độ, mỗi vệt nhiệt từ kẻ địch đều được ghi nhận, phân tích và phản hồi trong nháy mắt. Không gian xung quanh F-47 giống như một bức tranh sống động trong thời gian thực, nơi mọi chuyển động đều được phản chiếu và mọi nguy cơ đều được xử lý từ trước khi nó bắt đầu. Thay vì sử dụng radar truyền thống, F-47 được tích hợp radar AESA thế hệ mới sử dụng băng tần đa tần, cho phép vừa trinh sát xa vừa chống gây nhiễu. Radar này hoạt động theo mô hình Silent Sweep, tức là chỉ phát trong xung rất ngắn, rồi phân tích tín hiệu dội về bằng thuật toán AI mô phỏng tín hiệu toàn cảnh, giúp giảm thiểu phát hiện. Nếu cần, máy bay có thể chia sẻ dữ liệu radar cho cả phi đội bằng mạng lưới chiến thuật truyền thông lượng tử chống bẻ khóa tuyệt đối. Toàn bộ hệ thống cảm biến và radar trên F-47 đều kết nối với trí tuệ nhân tạo trung tâm của máy bay. Một siêu bộ não xử lý mọi tín hiệu cùng lúc và đưa ra phản ứng gần như tức thời. AI có thể phân tích bản đồ radar điện tử chiến trường, nhận diện mô hình tác chiến của đối phương, dự đoán đường bay của tên lửa và thậm chí khuyến nghị phi công lựa chọn chiến thuật tấn công phù hợp nhất. F-47 không chỉ nhìn thấy, nó hiểu được chiến trường. Điểm làm nên sự khác biệt chính là AI, một hệ thống học sâu tích hợp trong máy bay, có khả năng phân tích hàng triệu tín hiệu dữ liệu mỗi giây, từ chuyển động của kẻ địch, mẫu radar phản xạ, đến hành vi bay và tương tác của máy bay đối phương, để từ đó đề xuất hoặc trực tiếp ra quyết định phản công, né tránh hay triển khai mồi nhử. Nó như một phi công thứ hai và nhanh hơn bất kỳ phản xạ con người nào. Hệ thống này hoạt động theo cơ chế 3 tầng. Tầng đầu tiên là cảm biến tổng hợp thu thập dữ liệu từ radar AESA, cảm biến hồng ngoại, tín hiệu EF và vệ tinh.
Tầng thứ hai là xử lý chiến thuật AI, nơi trí tuệ nhân tạo đánh giá nguy cơ, phân tích mối đe dọa, xác định mục tiêu ưu tiên và xây dựng chiến lược tác chiến theo thời gian thực. Tầng thứ ba là truyền lệnh tự động đến vũ khí hoặc phối hợp với các máy bay không người lái. Đặc biệt, F-47 còn có khả năng tự điều chỉnh chiến thuật dựa trên dữ liệu thu thập được từ các chiến dịch trước. Nếu trong một cuộc không chiến trước đó, hệ thống AI nhận thấy một loại tên lửa cụ thể có tỷ lệ thành công thấp, nó sẽ tự động thay đổi chiến thuật, ưu tiên triển khai vũ khí khác trong lần tác chiến tiếp theo, gần như một cỗ máy tự học đang tiến hóa theo từng trận đánh. Sự kết hợp giữa vũ khí thông minh và trí tuệ chiến đấu khiến F-47 không chỉ là một chiếc tiêm kích, nó là chỉ huy, là bộ não chiến trường, là mắt xích trung tâm của thế trận hiện đại, nơi từng viên đạn bay ra đều nằm trong một chuỗi tính toán chính xác như toán học, nhưng lại mang sức hủy diệt khôn lường. Để vận hành ở tốc độ siêu thanh mà vẫn có thể cất cánh trên đường băng ngắn, F-47 được trang bị động cơ phản lực thế hệ thứ 6, một kết tinh của tua bin tăng áp, buồng đốt siêu nhiệt và công nghệ đốt thứ cấp thông minh. F-47 có khả năng chuyển đổi cấu trúc bên trong động cơ khi đang bay. Ở tốc độ thấp, động cơ hoạt động như một tua bin phản lực truyền thống để sinh lực nâng lớn nhất. Tuy nhiên, khi tốc độ tăng lên, hệ thống hút khí phía trước sẽ thay đổi hình dạng một cách chủ động, điều chỉnh luồng không khí đi vào buồng nén với áp suất tối ưu để chuẩn bị cho quá trình đốt cháy ở cấp độ siêu âm. Tại đây, buồng đốt sẽ chuyển trạng thái sang chế độ scramjet. Trong đó, luồng không khí đi qua buồng đốt mà không cần giảm tốc về cận âm như ở các động cơ phản lực truyền thống. Điều này cho phép đốt cháy diễn ra ở vận tốc cực lớn, tạo ra lực đẩy khổng lồ mà không phá vỡ cấu trúc khí động của máy bay. Hệ thống ống hút khí trước động cơ là một tuyệt tác khí động. Nó có khả năng thay đổi hình dạng, mở rộng khi bay chậm để hút khí hiệu quả hơn, rồi thu nhỏ gọn lại khi bay nhanh để giảm lực cản và đảm bảo luồng khí vào ổn định ở tốc độ cao. Điều này cho phép F-47 không cần tới những đường băng dài hàng km như các máy bay chiến đấu truyền thống. Với lực đẩy cực mạnh và thiết kế cánh nâng siêu hiệu quả, F-47 có thể cất cánh chỉ trong vài trăm mét, phù hợp với các sân bay dã chiến, thậm chí trên tàu sân bay thế hệ mới. Công nghệ đặc biệt trong buồng đốt lai là hệ thống phun nhiên liệu đa điểm thông minh, có khả năng thay đổi hình dạng dòng phun và tỷ lệ nhiên liệu dựa trên cảm biến nhiệt độ, áp suất và luồng khí. Điều này giúp tối ưu hiệu suất đốt ở mọi chế độ bay. Thêm vào đó, vật liệu chế tạo buồng đốt là hợp kim gốm composite chịu nhiệt, đảm bảo hệ thống không tan chảy ngay cả khi bay xuyên qua tầng bình lưu với tốc độ gấp 5 lần âm thanh. Một yếu tố then chốt nữa là vòi xả vector lực đẩy đa chiều. Nhờ đó, F-47 vẫn có thể thực hiện các thao tác nhào lộn, rẽ gấp hay né đạn ở tốc độ cực cao mà không mất ổn định. F-47 không được sinh ra để chiến đấu đơn độc. Nó là mắt xích trung tâm trong một mạng lưới không chiến hiện đại, nơi thông tin, chiến thuật và hỏa lực đan xen như mạng nhện trên bầu trời. Với khả năng tác chiến đội hình vượt trội, F-47 biến đội hình máy bay chiến đấu từ một nhóm rời rạc thành một khối thống nhất, biết phối hợp và trên hết là biết tấn công theo cách kẻ thù không thể lường trước. Cốt lõi của điều này nằm ở khả năng kết nối thời gian thực. F-47 được trang bị hệ thống liên kết dữ liệu tốc độ cao băng rộng, cho phép nó truyền và nhận tín hiệu chiến trường với tốc độ nhanh gấp hàng chục lần các thế hệ trước. Trong đội hình hỗn hợp, nó có thể chia sẻ dữ liệu radar, hình ảnh hồng ngoại, thông tin mục tiêu và phân tích mối đe dọa cho cả các máy bay khác. Hệ thống này cũng sẽ tương thích với các loại máy bay thế hệ cũ như F-22, khiến toàn đội hình trở thành một hệ thần kinh tập thể. F-47 không chỉ là người chỉ huy điện tử, mà còn có thể dẫn đầu các phi đội máy bay không người lái. Với trí tuệ nhân tạo điều hành từ buồng lái, phi công có thể chỉ định mục tiêu, phân chia nhiệm vụ cho từng chiếc UAV đồng hành. Điều này mở ra một cách đánh mới, nó điều khiển cả một đoàn kỵ binh vô hình dọn đường cho đòn đánh chủ lực hoặc thâm nhập sâu hơn mà không bị phát hiện. F-47 có thể làm nhiệm vụ chiến đấu, chỉ huy, tình báo, cảnh báo, áp chế cùng lúc. Ở độ cao lớn và tốc độ siêu thanh, nó có thể bay vòng quanh vùng tác chiến như một vệ tinh, cung cấp hình ảnh thời gian thực cho hệ thống pháo binh tầm xa, chiến hạm và đơn vị đặc nhiệm mặt đất. Trong khi những máy bay thế hệ 4 và 5 vẫn còn loay hoay né tránh, F-47 sẽ chủ động xâm nhập nhờ tàng hình đa phổ, tốc độ bay vượt trội, từ đó mở đường cho các đợt oanh tạc quy mô lớn. Không còn là khái niệm chiến đấu cơ đơn thuần, F-47 mang trong mình sức mạnh của một kho vũ khí chiến lược trên không đầy hiện đại. Trước hết là khoang vũ khí ẩn nằm gọn trong bụng máy bay. Hệ thống này có thể mang đến 8 tên lửa không đối không thế hệ mới như IRM-260 JM, loại vũ khí được phát triển chuyên biệt để đánh bại mọi đối thủ tàng hình từ khoảng cách xa. Ngoài ra, máy bay còn có thể mang các loại tên lửa không đối đất như AGM-158, đủ sức phá hủy trung tâm chỉ huy, radar đất liền hay thậm chí các hầm chứa tên lửa đối phương từ khoảng cách 1.000 m. Điều này giúp F-47 có thể tấn công chiến lược mà không cần bay vào khu vực nguy hiểm, khiến cho kẻ thù bị đe dọa bởi điều mà họ không thể nhìn thấy, cũng không thể đánh trả. Quan trọng hơn,
F-417 có thể phóng các UAV cảm tử và UAV tác chiến điện tử mini từ khoang bụng, tạo ra các đòn đánh bất ngờ vượt qua mọi hệ thống phòng không hiện tại. Những chiếc UAV này có thể bay theo đội hình bầy đàn, chia sẻ dữ liệu, phối hợp đội hình, tạo ra một trận bão công nghệ bất ngờ và không thể đoán trước. Khi đòn đánh phủ đầu được tung ra, đối phương chưa kịp phản ứng, thì các căn cứ, hệ thống radar và sở chỉ huy trọng yếu đã bị đánh sập hoàn toàn, mở đường cho các cuộc tấn công tiếp theo một cách dễ dàng và áp đảo. Cho đến thời điểm hiện tại, chưa có bất kỳ loại máy bay chiến đấu nào trên thế giới được tích hợp sâu và toàn diện các UAV. Trong khi một số dòng máy bay thế hệ trước chỉ có thể điều khiển UAV từ xa hoặc phối hợp tạm thời với drone trinh sát, thì F-417 là chiếc máy bay đầu tiên được thiết kế có thể nang theo máy bay không người lái, triển khai và điều phối đội hình UAV cảm tử cũng như UAV tác chiến điện tử từ chính thân máy của nó. Đây không còn là sự hỗ trợ, mà là một hệ sinh thái chiến đấu tự động hóa và đa tầng, nơi UAV trở thành cánh tay nối dài của máy bay mẹ, hoạt động như một bầy sói săn mồi, có thể thâm nhập, gây rối và tấn công chính xác mà không cần phi công phải trực tiếp tham chiến. Điều này khiến F-417 trở thành một cỗ máy chiến tranh đột phá, một biểu tượng cho kỷ nguyên mới của không chiến hiện đại. Dù những gì đã được tiết lộ về F-417 đã đủ khiến giới quân sự thế giới chấn động, nhưng trên thực tế, phần lớn công nghệ tích hợp trong chiếc máy bay này vẫn đang nằm sau bức màn tuyệt mật. Những gì công chúng biết chỉ là bề nổi của một tảng băng khổng lồ. Một số chuyên gia còn cho rằng F-417 có thể tích hợp vũ khí năng lượng định hướng như laser, đủ sức làm tê liệt thiết bị điện tử của cả một khu vực chỉ trong vài giây. Vẫn còn nhiều công nghệ khác chưa được công bố, khiến đối thủ không chỉ e ngại vì hỏa lực, mà còn vì họ không biết mình đang đối đầu với thứ gì. Trong kỷ nguyên mà công nghệ là yếu tố cốt lõi, F-417 không đơn thuần là một chiếc chiến đấu cơ, nó là tuyên ngôn tối thượng của Mỹ về quyền thống trị bầu trời. Nó không chỉ bay nhanh hơn, xa hơn, mạnh hơn, mà nó còn biết suy nghĩ và ra quyết định thông minh hơn bất kỳ chiến đấu cơ nào từng có trong lịch sử. Trên bầu trời nơi F-417 lặng lẽ lướt qua, mọi hệ thống radar phải cúi đầu, mọi kế hoạch đánh chặn phải viết lại. Và trong thời đại mà một cuộc chiến có thể được quyết định chỉ trong vài phút đầu tiên, F-417 chính là người mở màn và cũng là người kết thúc. Không phải ngẫu nhiên mà thế giới đang dõi theo từng chi tiết của chương trình này. Bởi vì khi F-417 cất cánh, nó không chỉ mang theo tên lửa và vũ khí, mà còn mang theo cả cán cân sức mạnh toàn cầu và tham vọng làm bá chủ bầu trời, chiếm ưu thế tuyệt đối trên không của không lực Hoa Kỳ. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.